các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh của mình. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm slam 2 tầng nha. Mình đã có cái mẫu, rồi bắt đầu nguyên luyện nha. Bây giờ các bạn cần là một cục basic slam. Base slam ấy, mình sử dụng màu trắng, các bạn muốn thêm màu thì cứ cho màu vào ha. Rồi đựng đồ khuấy. Hồ, mình sử dụng một chai thôi, mình lấy 2 chai vậy thôi. Hương liệu nếu các bạn cần. Tuyến để trang trí. Hết rồi. Bắt đầu nguyên luyện nha. Đầu tiên mình sẽ cho hồ vào. Mình sẽ cho hết luôn nha. Mình làm trong với basic ấy. Mình sẽ không cần cho nước vào ha. Quên nữa. Đâu dùng thịt Miền Đông nữa. Mình sẽ cho hương liệu vào. Rồi ít thôi, vì cái này là hương chanh. Rất là thơm luôn. Mình sẽ cho dung dịch trong miệng vào. Cho quặn ra luôn. Chỉ khuấy sơ thôi nha. Có dư dung dịch trong kệ. Mình sẽ chế dung dịch ra đây, mình nghĩ nó sẽ dư. Mình sẽ cho vào cái hũ. Trước khi cho mình sẽ cho thêm kim tuyến vào cho đẹp. Chân như đây thôi. Đắp cái lớp này lên. Các bạn cho thêm một miếng basic slam lên. Dạ. Cho như tùy các bạn nha. Như đây được chưa ta? Nó xấu quá. Rồi, được một cái sản phẩm như thế này. Các bạn đợi cho nó trong là có thể chơi được nha.